Trước khi xem video thì các bạn hãy follow Instagram của mình là Tiffany Slime 205 nha. Slime đầu tiên có tên là Peach Milk, có nghĩa là sữa đào. Slime này cực kỳ bóng, thơm, mùi đào. Mình kèm theo trên slime này là một ít cốm trái tim nữa. Mình chơi cái slime này mình nghiện luôn á. Các bạn lưu ý là slime này không có ăn được nha. Vì đây là đợt restock đầu tiên cho nên mình làm không có nhiều á. Đợt sau mình sẽ hứa là sẽ làm thật là nhiều cho các bạn. Slime tiếp theo có tên là Rainbow Milk Tea, có nghĩa là trà sữa cầu vồng. Đây là một dạng crunchy slime. Mình sẽ kèm một cái sốt jumbo và một ít cốm hình Mickey nữa. Slime này thơm mùi sữa nha các bạn. Chơi slime này cực kỳ đã tay luôn. Thông tin mua hàng mình sẽ để trên Instagram của mình nha. Slime tiếp theo là một dạng cloud slime. Vì mình không có trộn lên được cho nên mình sẽ cho các bạn coi cái chất cloud slime bên mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.